Hãy tưởng tượng 10 lệnh giao dịch, 7 lệnh thắng, mỗi lệnh lời $50, 3 lệnh thua, mỗi lệnh mất $100, tỷ lệ thắng đạt 70%, nghe rất hấp dẫn. Nhưng tổng lời chỉ là $350, tổng lỗ là $300 và kết quả dòng chỉ còn $50. Bây giờ vẫn là 10 lệnh, nhưng chỉ 4 lệnh thắng, mỗi lệnh thắng $200, còn 6 lệnh thua mỗi lệnh $100. Tỷ lệ thắng chỉ 40%, nhưng tổng lời là $800, tổng lỗ $600 và kết quả dòng là $200, gấp 4 lần hệ thống trước. Nếu chỉ nhìn tỷ lệ thắng, bạn có thể chọn nhầm hệ thống thứ nhất, con số giúp đặt tổng tiền thắng cạnh tổng tiền thua là Profit Factor, hay hệ số lợi nhuận trên thua lỗ. Nó không thay thế mọi chỉ số khác, nhưng buộc chúng ta trả lời câu hỏi quan trọng, mỗi $1 đã mất tạo ra bao nhiêu đô la lợi nhuận. Trong video này, tôi sẽ cùng bạn tính Profit Factor từ một chuỗi lệnh mẫu, giải thích vì sao tỷ lệ thắng cao vẫn chưa đủ, đưa spread, hoa hồng và swap vào kết quả dòng, rồi xây một bảng kiểm để bạn tự kiểm tra lịch sử giao dịch trên Xnis hoặc MetaTrader mà không bị một con số đẹp đánh lừa. Tất cả ví dụ trong video là mô hình giáo dục, Profit Factor được tính từ dữ liệu quá khứ và thay đổi khi thị trường, chi phí hoặc cách giao dịch thay đổi. Một Profit Factor cao không bảo đảm lệnh tiếp theo có lãi, không chứng minh chiến lược phù hợp với bạn và không loại bỏ nguy cơ drawdown lớn. Công thức rất ngắn, Profit Factor bằng tổng lợi nhuận của tất cả giao dịch có lãi chia cho trị tuyệt đối của tổng thua lỗ từ tất cả giao dịch bị lỗ. Ta thường viết tắt là PF, tử số là Gross Profit, mẫu số là Gross Loss được chuyển thành một số dương để phép so sánh dễ hiểu. Gross Profit trong phép tính này là tổng kết quả của những giao dịch có lãi trong mẫu. Nếu có 3 lệnh lời lần lượt 100, 60 và 40 đô la, Gross Profit bằng 200 đô la. Không lấy kết quả dòng của toàn tài khoản làm tử số, vì như vậy bạn đã trừ phần lỗ trước khi tính. Gross Loss là tổng phần âm của các giao dịch thua, ví dụ 3 lệnh âm 80, âm 50 và âm 70 đô la tạo thành tổng âm 200 đô la. Khi đưa vào mẫu số, ta dùng trị tuyệt đối là 200, vì vậy Profit Factor bằng 1 chứ không phải âm 1. Khi Profit Factor bằng 1, tổng lợi nhuận bằng đúng tổng thua lỗ trong dữ liệu đang xét. Nếu Gross Profit là 1.000 đô la và Gross Loss là 1.000 đô la, kết quả giao dịch hòa vốn trước những khoản chi phí chưa được tính, chỉ cần còn phí hoặc sai lệch khớp lệnh, kết quả thực tế có thể đã âm. Profit Factor 1,2 nghĩa là cứ 1 đô la thua lỗ trong mẫu, hệ thống tạo ra 1 đô la 20 xu lợi nhuận. Nếu Gross Loss là 5.000 đô la, Gross Profit tương ứng là 6.000 đô la. Phần chênh lệch 1.000 đô la chính là lợi nhuận dòng của mẫu nếu hai tổng đã dùng cùng một định nghĩa chi phí. Khi dữ liệu được nhóm nhất quán, lợi nhuận dòng bằng Gross Profit trừ trị tuyệt đối của Gross Loss. Profit Factor chỉ thể hiện tỷ lệ giữa hai tổng, còn lợi nhuận dòng thể hiện số tiền chênh lệch. Hai tài khoản có cùng Profit Factor vẫn có thể kiếm số tiền rất khác vì quy mô vốn và khối lượng giao dịch khác nhau. Tỷ lệ thắng đếm số giao dịch có lãi so với tổng số giao dịch. Profit Factor cân khối lượng tiền lời với khối lượng tiền lỗ. Một lệnh thắng rất lớn có thể bù nhiều lệnh thua nhỏ, còn nhiều lệnh thắng nhỏ có thể bị xóa sạch bởi vài lệnh thua lớn. Hai chỉ số trả lời hai câu hỏi khác nhau. Kỳ vọng trung bình cho biết mỗi lệnh trong mẫu tạo ra bao nhiêu giờ hoặc bao nhiêu tiền. Profit Factor cho biết tỷ lệ tổng lời trên tổng lỗ. Với cùng dữ liệu, cả hai thường cùng chỉ về một lợi thế dương hay âm, nhưng cách diễn giải khác nhau, dùng cả hai sẽ rõ hơn dùng riêng một chỉ số. Profit Factor không nói cho bạn biết drawdown lớn nhất, chuỗi thua dài nhất hay thời gian phục hồi. Hai chuỗi lệnh có cùng tổng lời và tổng lỗ nên cùng Profit Factor, nhưng một chuỗi có thể giảm sâu ngay từ đầu, còn chuỗi kia tăng ổn định hơn. Vì vậy, luôn đặt Profit Factor cạnh drawdown và phân phối kết quả. Quay lại hệ thống A, xét theo đơn vị giờ, 70% giao dịch thắng, mỗi lệnh thắng trung bình 0,5 giờ. 30% giao dịch thua, mỗi lệnh mất 1 giờ, Profit Factor xấp xỉ 1,17, còn kỳ vọng chỉ khoảng dương 0,05 giờ mỗi lệnh. Hệ thống B chỉ thắng 40%, nhưng mỗi lệnh thắng trung bình 2 giờ và mỗi lệnh thua 1 giờ. Profit Factor xấp xỉ 1,33, còn kỳ vọng khoảng dương 0,2 giờ mỗi lệnh. Tỷ lệ thắng thấp hơn, nhưng phần thưởng trên mỗi lệnh đúng lớn hơn đủ để tạo lợi thế tốt hơn. Đặt hai hệ thống cạnh nhau, A cho cảm giác dễ chịu vì thắng 7 trên 10 lệnh, nhưng lợi thế rất mỏng. B phải chịu 6 lệnh thua trong 10 lệnh, nhưng 4 lệnh thắng đủ lớn để tạo kết quả tốt hơn. Điều cần tối ưu không phải cảm giác thắng thường xuyên, mà là toàn bộ phân phối lời và lỗ. Nếu bỏ qua lệnh hòa và dùng giá trị trung bình nhất quán, Profit Factor có thể viết bằng tỷ lệ thắng nhân mức thắng trung bình, chia cho tỷ lệ thua nhân mức thua trung bình. Công thức này cho thấy Profit Factor thay đổi đồng thời, theo cả tần suất và độ lớn kết quả, không chỉ theo số lệnh thắng. Nếu chưa tính chi phí, tỷ lệ thắng hòa vốn bằng mức thua trung bình chia cho tổng mức thắng và mức thua trung bình. Công thức này không nói chiến lược chắc chắn có lãi, nó chỉ cho biết ranh giới toán học khi các giả định giữ nguyên, chi phí càng cao, tỷ lệ thắng cần thiết hoặc mức thắng cần thiết càng phải tăng. Khi mức thắng trung bình và mức thua trung bình đều bằng 1 giờ, tỷ lệ thắng hòa vốn trước chi phí là 50%. Muốn Profit Factor 1,2 trong cùng cấu trúc này, tỷ lệ thắng phải khoảng 54,5%. Muốn Profit Factor 1,5, tỷ lệ thắng phải đạt 60%.
Khi mỗi lệnh thắng trung bình 2 giờ và mỗi lệnh thua 1 giờ, tỷ lệ thắng hòa vốn trước chi phí chỉ khoảng 33,3%. Đây là lý do một hệ thống có tỷ lệ thắng thấp vẫn có thể có Profit Factor trên 1, nhưng mức thắng 2 giờ phải là kết quả thực tế, không phải mục tiêu trên giấy. Ngược lại, nếu mỗi lệnh thắng chỉ 0,5 giờ, nhưng mỗi lệnh thua mất 1 giờ, tỷ lệ thắng hòa vốn trước chi phí phải khoảng 66,7%. Một hệ thống thắng 70% khi đó chỉ đứng hơi cao hơn ranh giới hòa vốn và rất dễ bị chi phí kéo xuống dưới 1. Trader mới thường nâng tỷ lệ thắng bằng cách chốt lời rất sớm, nhưng lại nới dừng lỗ hoặc giữ lệnh thua lâu hơn kế hoạch. Tỷ lệ thắng có thể đẹp lên trong ngắn hạn, trong khi mức thắng trung bình giảm và mức thua trung bình tăng. Profit Factor sẽ phơi bày sự mất cân bằng và tỷ lệ thắng che khuất. Một tỷ lệ thắng cao chỉ có giá trị khi mức thắng, mức thua và chi phí cũng được kiểm soát. Một tỷ lệ thắng thấp chỉ có thể chấp nhận khi các lệnh thắng đủ lớn và quy tắc được thực thi nhất quán. Vì vậy, câu hỏi đúng không phải là bạn thắng bao nhiêu lần, mà là tổng lời có bù đủ tổng lỗ hay không. Trước khi bấm máy, hãy chốt tài khoản, khoảng thời gian và loại giao dịch được đưa vào mẫu. Chỉ dùng các giao dịch đã đóng và không trộn tài khoản demo với tài khoản thật. Nếu đang đánh giá một chiến lược cụ thể, hãy tách các lệnh ngoài kế hoạch để vừa thấy hiệu quả chiến lược, vừa thấy tác động của lỗi thực thi. Với ví dụ A, ta có 7 kết quả dương $50 và 3 kết quả âm $100. Không cần sắp xếp lệnh thắng trước hay lệnh thua trước để tính Profit Factor vì công thức chỉ dùng tổng. Tuy nhiên, vẫn giữ thứ tự thời gian để sau đó kiểm tra drawdown và chuỗi thua. Bước 1. Lọc tất cả giá trị lớn hơn không và cộng lại. 7 lệnh lời $50 tạo gross profit bằng $350. Đừng cộng lệnh hòa và đừng trừ lệnh thua ở bước này. Ta cần giữ riêng hai thùng lời và lỗ để thấy cấu trúc thật của kết quả. Bước 2. Lọc tất cả giá trị nhỏ hơn không. 3 lệnh âm $100 tạo tổng âm $300. Khi đưa vào công thức, lấy trị tuyệt đối để gross loss bằng $300. Không bỏ lệnh lỗ lớn vì cho rằng đó là ngoại lệ, trừ khi bạn đồng thời báo cáo một phiên bản đầy đủ và giải thích rõ tiêu chí loại. Bước 3. Lấy 350 chia 300, Profit Factor bằng khoảng 1,167, thường làm tròn thành 1,17. Cách đọc là mỗi $1 thua lỗ, tạo ra khoảng $1 17 xu lợi nhuận trong đúng 10 lệnh của mẫu này. Bước 4. Kiểm tra chéo bằng lợi nhuận dòng, 350 trừ 300 bằng dương $50. Vì Profit Factor lớn hơn 1 nên kết quả dòng phải dương. Nếu bảng của bạn cho Profit Factor lớn hơn 1 nhưng lợi nhuận dòng lại âm, có thể bạn đang dùng hai phạm vi hoặc hai định nghĩa chi phí khác nhau. Hệ thống B có 4 lệnh lời $200 nên gross profit bằng 800, 6 lệnh lỗ $100 tạo gross loss 600, 800 chia 600 bằng 1,33, lợi nhuận dòng là $200 dù tỷ lệ thắng chỉ 40%. Một giao dịch có kết quả đúng bằng không đi vào gross profit hay gross loss, nhưng nó vẫn có thể được tính trong tổng số giao dịch khi bạn báo tỷ lệ thắng, tùy quy ước, quan trọng nhất là viết rõ cách xử lý. Nếu một lệnh hòa vẫn mất hoa hồng hoặc swap, kết quả dòng của nó không còn bằng không. Một vị thế được đóng nhiều phần có thể xuất hiện thành nhiều deal trong lịch sử. Nếu bạn đếm mỗi deal như một lệnh riêng, tỷ lệ thắng và mức trung bình có thể thay đổi. Hãy chọn một đơn vị nhất quán, deal, order hoặc position, sau đó dùng cùng đơn vị cho số lệnh, gross profit, gross loss và mọi phép so sánh. Trong bảng tính, bạn có thể dùng hàm cộng có điều kiện để cộng các giá trị lớn hơn không, rồi chia cho trị tuyệt đối của tổng các giá trị nhỏ hơn không. Tên hàm và dấu phân cách có thể khác theo ngôn ngữ phần mềm, nhưng logic không đổi. Luôn kiểm tra vài dòng bằng tay trước khi tin toàn bộ bảng. Có hai cách báo cáo dễ gây nhầm, Profit Factor từ biến động giá trước một số khoản phí và Profit Factor từ kết quả cuối cùng sau chi phí. Một báo cáo nền tảng có thể dùng định nghĩa riêng cho từng trường. Khi tự kiểm toán, tôi ưu tiên Profit Factor dòng từ kết quả đóng lệnh thực tế và ghi rõ những khoản đã được tính. Spread thường đã phản ánh trong chênh lệch giá vào và ra, hoa hồng có thể được ghi thành dòng riêng. Swap phát sinh khi giữ lệnh qua đêm, còn zip nằm trong giá khớp thực tế so với giá dự kiến. Nếu chỉ lấy lợi nhuận theo điểm mà bỏ những lớp này, Profit Factor có thể cao hơn hiệu quả thật. Giả sử mỗi lệnh trong ví dụ A chịu tổng chi phí $10, 7 lệnh thắng từ 50 còn $40, tạo gross profit dòng 280, 3 lệnh thua từ 100 thành 110, tạo gross loss 330, Profit Factor giảm từ 1,17 xuống khoảng 0,85. Với hệ thống B, 4 lệnh thắng còn $190 nên gross profit dòng bằng 760, 6 lệnh thua thành $110, tạo gross loss 660. Profit Factor giảm từ 1,33 xuống khoảng 1,15, nhưng kết quả vẫn dương $100. Cùng $10 chi phí mỗi lệnh, hệ thống A chuyển từ dương sang âm, còn hệ thống B vẫn dương, nhưng biên an toàn giảm rõ rệt. Chi phí không cần quá lớn để phá một chiến lược có Profit Factor sát 1, giao dịch càng thường xuyên và mục tiêu lợi nhuận càng nhỏ, tác động này càng đáng chú ý. Trên Xnis, spread có thể thay đổi theo biến động và thanh khoản. Hoa hồng phụ thuộc loại tài khoản và sản phẩm, swap phụ thuộc hướng lệnh, công cụ và thời gian giữ. Vì vậy, không nên lấy một mức chi phí đẹp ở thời điểm yên tĩnh rồi áp cho mọi phiên, mọi sản phẩm và mọi giai đoạn thị trường. Tài liệu Xnis hiện tại cho biết Trading Calculator có thể hiển thị margin,
Chi phí spread ước tính, hoa hồng, swap và giá trị pip. Chi phí spread dùng mức trung bình của ngày giao dịch trước và có thể khác điều kiện sống. Công cụ này hữu ích để chuẩn bị nhưng không thay thế kết quả khớp lệnh thực tế khi tính profit factor quá khứ. Cách thận trọng là lấy kết quả cuối cùng của từng giao dịch đã đóng sau những chi phí có thể xác định từ lịch sử rồi mới chia thành nhóm dương và âm. Đồng thời lưu một phiên bản trước phí nếu cần chẩn đoán chiến lược, hai phiên bản trả lời hai câu hỏi, tín hiệu có lợi thế không và tài khoản thực giữ lại được bao nhiêu lợi thế. Bạn thường thấy các mốc 1,2, 1,5 hoặc 2 được dùng để đánh giá hệ thống. Đây chỉ nên là giải làm việc để sàng lọc, không phải luật đảm bảo lợi nhuận. Ý nghĩa của cùng một profit factor còn phụ thuộc số lệnh, chi phí, drawdown, độ tập trung lợi nhuận và mức ổn định qua nhiều giai đoạn. Profit factor dưới một nghĩa là tổng tiền lời nhỏ hơn tổng tiền lỗ trong mẫu theo định nghĩa bạn đang dùng. Đây là tín hiệu hệ thống hoặc cách thực thi đang âm trong giai đoạn đó. Trước khi kết luận chiến lược vô dụng, hãy kiểm tra dữ liệu, chi phí và lỗi phân loại, nhưng tuyệt đối không gọi một mẫu dưới một là đang có lợi thế dương. Giải từ 1 đến 1,2 cho thấy tổng lời chỉ cao hơn tổng lỗ một khoảng nhỏ. Tôi coi đây là vùng mong manh cần kiểm tra kỹ chi phí, zip bit và sai số mẫu. Chỉ một thay đổi nhỏ về mức thắng, mức thua hoặc kỷ luật có thể kéo kết quả xuống dưới 1. Giải 1,2 đến 1,5 có biên dương rõ hơn trong mẫu, nhưng vẫn chưa đủ để thông qua một chiến lược. Cần xem profit factor có giữ được sau phí trên dữ liệu ngoài mẫu và ở nhiều điều kiện thị trường hay không. Một bảng đẹp trong một tháng thuận lợi không thể đại diện cho toàn bộ hệ thống. Profit factor trên 1,5 tạo khoảng cách lớn hơn giữa tổng lời và tổng lỗ, nên thường đáng để nghiên cứu sâu. Tuy nhiên, nó vẫn có thể đến từ một lệnh thắng bất thường, một mẫu quá ngắn hoặc cách tối ưu quá sát dữ liệu cũ. Mức càng đẹp, càng nên hỏi lợi nhuận đang phân bố rộng hay tập trung vào vài giao dịch. Nếu mẫu chưa có giao dịch thua, mẫu số bằng 0 và profit factor không xác định, một số báo cáo có thể hiển thị rất lớn hoặc vô hạn. Đó không phải bằng chứng chiến lược hoàn hảo, nó chỉ cho thấy mẫu chưa chứa đủ tình huống thua để đo tỷ lệ này một cách có ý nghĩa. Giả sử 20 lệnh tạo gross profit $600 và gross loss 300, profit factor bằng 2. Nhưng nếu một lệnh thắng $300 chiếm một nửa gross profit, bỏ riêng lệnh đó, thì phần còn lại chỉ có profit factor bằng 1. Hãy luôn đo tỷ trọng của lệnh thắng lớn nhất trong tổng lợi nhuận. 10 hoặc 20 lệnh có thể hữu ích để phát hiện lỗi quy trình, nhưng thường quá ít để kết luận profit factor ổn định. Không có một con số mẫu tối thiểu phù hợp cho mọi chiến lược, tần suất giao dịch, chu kỳ thị trường và độ biến động kết quả quyết định bạn cần quan sát bao lâu và bao nhiêu lệnh. Thay vì chỉ tính một profit factor cho toàn bộ lịch sử, hãy theo dõi thêm cửa sổ cuộn như 30, 50 hoặc 100 lệnh. Nếu chỉ số giảm dần qua nhiều cửa sổ liên tiếp, lợi thế có thể đang yếu đi hoặc cách thực thi đã thay đổi, một cửa sổ đơn lẻ chưa đủ để phản ứng vội vàng. Tính riêng profit factor theo sản phẩm, phiên giao dịch, chiều mua bán, kiểu thiết lập và chế độ thị trường. Một profit factor, tổng thể dương có thể che việc một nhóm lệnh liên tục mất tiền. Tuy nhiên, đừng chia quá nhỏ đến mức mỗi nhóm chỉ còn vài lệnh vì khi đó bạn lại quay về bẫy mẫu nhỏ. Theo tài liệu Xnis được kiểm tra hiện tại, trong khu vực cá nhân bạn vào mục giao dịch, chọn lịch sử lệnh, chọn tài khoản và khoảng thời gian, rồi xem các lệnh đã đóng. Nút tải CSV cho phép đưa dữ liệu vào bảng tính để tự kiểm tra. Tên menu có thể thay đổi theo ngôn ngữ hoặc bản cập nhật giao diện. Tài liệu Xnis hiện nêu file CSV tải từ khu vực cá nhân có giới hạn 1.000 bản ghi. Nếu lịch sử dài hơn, hãy chia thành nhiều khoảng thời gian không chồng lấn, tải từng file rồi ghép lại, kiểm tra ngày đầu và ngày cuối để tránh bỏ sót hoặc đếm trùng giao dịch ở ranh giới. Sau khi tải, giữ các trường nhận diện giao dịch, thời gian đóng, sản phẩm, khối lượng và kết quả tài chính có trong file. Cấu trúc cột có thể thay đổi nên đừng giả định tên cố định. Tạo thêm một cột kết quả dòng cho mỗi đơn vị bạn chọn, rồi kiểm tra tổng với số dư hoặc báo cáo nền tảng trong cùng thời gian. Profit factor phải dùng kết quả đã xảy ra, không dùng take profit và stop loss dự kiến. Một lệnh đặt mục tiêu 2 giờ, nhưng chốt sớm ở 0,8 giờ phải được ghi là 0,8 giờ. Một lệnh trượt qua dừng lỗ cũng phải dùng mức lỗ thực tế, chỉ dữ liệu thực thi mới phản ánh lợi thế của tài khoản. MetaTrader 5 cho phép tạo báo cáo giao dịch và hiển thị profit factor cùng gross profit, gross loss, lợi nhuận dòng, drawdown và nhiều thống kê khác. Báo cáo có thể lưu thành HTML hoặc PDF. Đây là cách nhanh để xem chỉ số, nhưng bạn vẫn nên tự tính lại một mẫu nhỏ để xác nhận phạm vi và cách hệ thống nhóm deal. Các dạng báo cáo và phiên bản, nền tảng có thể trình bày gross profit, commission, fee và swap ở những trường khác nhau. Vì vậy, không nên thấy một con số profit factor rồi mặc định rằng mọi chi phí đã nằm trong đó. Hãy đọc định nghĩa của báo cáo đang dùng và đối chiếu với tổng kết quả đóng lệnh dòng trong cùng giai đoạn. Báo cáo MetaTrader có thể hiển thị profit factor theo symbol. Cách nhìn này giúp phát hiện tài khoản có lãi chủ yếu nhờ một sản phẩm, trong khi sản phẩm khác đang phá kết quả. Khi so sánh, hãy giữ đủ số lệnh và nhớ rằng vàng, ngoại hối, chỉ số hay tiền số có cấu trúc biến động và chi phí khác nhau. Mỗi tháng, hãy lưu số lệnh đã đóng, tỷ lệ thắng, mức thắng và thua trung bình, gross profit, gross loss, profit factor trước phí, profit factor dòng, lợi nhuận dòng, drawdown lớn nhất và lệnh thắng lớn nhất. Sau đó so với 3 tháng trước,
Mục tiêu là tìm sự ổn định và nguyên nhân thay đổi, không phải săn một con số đẹp. Hãy chốt lại 3 điều. 1. Tỷ lệ thắng không đo được độ lớn lời và lỗ. 2. Profit factor trên một chỉ cho biết tổng lời lớn hơn tổng lỗ trong đúng mẫu đang xét. 3. Chi phí, drawdown, mẫu nhỏ và lệnh thắng bất thường có thể khiến một profit factor đẹp trở nên kém tin cậy. Trước khi tin con số, hãy hỏi dữ liệu có đủ dài không, giao dịch đã đóng hết chưa, commission, swap và slippage đã được phản ánh chưa, một lệnh lớn chiếm bao nhiêu phần trăm gross profit, profit factor dòng có giữ được theo thời gian, theo sản phẩm và ngoài mẫu hay không, nếu chưa trả lời được, chưa nên tăng rủi ro. Nếu bạn chưa có tài khoản Xnist và sau khi tự tìm hiểu vẫn thấy sản phẩm phù hợp, đường dẫn đăng ký nằm trong phần mô tả hoặc bình luận im. Trước khi quyết định, hãy kiểm tra điều kiện giao dịch, loại tài khoản, spread, hoa hồng, khả năng nạp rút và quy định áp dụng tại nơi bạn sinh sống. Nội dung này chỉ nhằm mục đích giáo dục, không phải lời khuyên đầu tư cá nhân, giao dịch ngoại hối và CFD sử dụng đòn bẩy, có rủi ro thua lỗ đáng kể. Profit factor quá khứ không bảo đảm kết quả tương lai, không có chiến lược nào chắc chắn sinh lời và chỉ nên sử dụng số tiền bạn có thể chấp nhận mất.